ở ngay đây rồi. Cái bẫy này chặt quá. Được rồi. Được rồi em ơi, nín đi nào. Đừng chạy, chân em gãy rồi. Nằm yên đi, tôi sẽ giúp. Đừng sợ, chị không hại em đâu. Ngoan nào, để chị xem cái chân. Phải cầm máu trước đã. Chịu đau một chút, chị xin lỗi. Cố gắng lên nhá, sẽ ổn thôi. Chị biết em đang đau, chị hiểu mà. Theo chị, chúng ta tìm chỗ trú. Sắp tới rồi, chị thấy cái hang đằng kia. Nằm đây nhá, chị tìm cách nhóm lửa. Ấm rồi, giờ chị xem cái vết thương. Phải rửa sạch vết thương để không bị nhiễm trùng. Cái này đại đồ, cái này sẽ giúp em bớt đau. Đâu, nằm xuống đây đi. Chị sẽ thức cùng em, đừng lo. Trời sáng rồi, bão qua rồi em ạ. Tốt rồi, tiến triển tốt lắm. Uống đi em, giỏi lắm. Chị đi tìm chút quả rừng, em nằm yên đây. Cái này ngọt đây, chắc em sẽ thích. Ăn chút đi lấy sức, không ngọt lắm đâu. Chị biết mà, em hiểu chị đang làm gì. Mệt quá, nhưng đáng giá mà. Phải cẩn thận hơn, rừng này không chỉ có thú dữ. Đi thôi, chỗ này bị lộ rồi. Gần tới rồi, chị nhớ có một thác nước đằng kia. Nước lạnh quá, nhưng tốt cho vết thương của em. Nè nhé. Đúng rồi, đứng lên đi em. Đây. Cảm ơn em đang trả ơn chị sao? Giỏi lắm, chị biết em làm được mà. Yeah. Bữa tối nay thịnh soạn rồi. Ăn nào. Rách hết cả rồi, nhưng không sao. Nghịch ngợm quá, chân chưa khỏi hẳn đâu nhá. Có gì đó không ổn, sao im lặng thế này? Động đất hay là sạt lở? Làm ơn hãy đứng vững. Bị kẹt rồi, nhưng chúng ta sẽ đào đường ra. Nhìn xem, em sắp chạy được rồi. Đến lúc phải về nhà rồi, đúng không? Có người giúp đỡ rồi, chúng ta sẽ được an toàn. Đừng sợ, chị sẽ bảo vệ các em. Khu rừng này, mình sẽ không bao giờ quên.
hành trình dài đã kết thúc. Chào mừng về nhà. Tốt lắm, em đã làm được. Để thế giới biết rằng mỗi mạng sống đều quý giá. Lệ Minh Khai cuối cùng thì cũng được bình yên. Nhà sạch thì các em mới khỏe được. Nhập tệnh. Nơi này sẽ là sân chơi của các em. Con người không phải ai cũng xấu, em thấy không? Nhai kỹ vào nhá, đừng nuốt chửng. Em làm tốt lắm, người bảo vệ dũng cảm. À, chị vẫn còn các em mà. Mình không thể dừng lại ở đây. Rừng xanh đang gọi tên mình. Lại có đứa gặp nạn rồi. Tội nghiệp quá. Đừng sợ. Chị đây. Ông định làm gì? Thả nó ra ngay. Cứ để nó chết đi. Không, tôi sẽ không cho phép đâu. Tôi không sợ ông đâu. Hành động này là phạm pháp. Bỏ súng xuống và đi đi, trước khi tôi báo kiểm lâm. Chạy đi. Đừng để bị bắt lại lần nữa. Ít nhất một mạng sống đã được cứu. Hôm nay mệt nhưng vui. Hóa ra mình không hề đơn độc. Cứ tự nhiên như ở nhà nhé. Rừng cung cấp tất cả những gì chúng ta cần. Một giấc mơ xa vời, nhưng mình sẽ cố gắng. Mưa sẽ không thể lọt vào đây được. Các cháu xem này, động vật cũng biết đau như chúng ta. Làm thế này, vết thương sẽ nhanh lành hơn. Sau này lớn lên, các cháu hãy bảo vệ chúng nhé. Tương lai là ở các cháu. Luôn phải sẵn sàng cho mọi tình huống. Mỗi cây xanh là một ngôi nhà mới. Chị biết em không độc, đừng cắn nhá. Ngoan nào. Đi thôi. Mọi loài đều có quyền được sống. Thế giới này thật đẹp nếu chúng ta biết yêu thương. Một điềm báo tốt lành cho ngày mai. Cuộc đời là những chuyến đi cứu hộ. Nhìn xem chúng ta đã đi được bao xa. Rác thải của con người là cái chết của muôn loài. Yên bình quá, mong sao mãi được thế này. Nơi này là một thiên đường giấu kín. Họ tin tưởng mình, đó là món quà lớn nhất. Đây là triệu chứng thiếu dinh dưỡng thôi. Cố gắng ăn chút gì đó đi em. Tiếng hót hay nhất mà chị từng nghe.
Tự cung tự cấp sẽ giúp mình chủ động hơn. Cháu không cần nổi tiếng, cháu chỉ cần chúng được sống. Hạnh phúc thật sự rất đơn giản. Chị sẽ cứu tất cả các em.